Giờ thì cũng bụng đói rồi, tay run rồi, nhưng mà dopamine nó rất là tăng. Đấy. Bởi vì sao ạ? Mình vừa mới fix được thành công một cái máy MacBook Pro M3 cho chị gái. Đấy, thì máy của chị đấy thì tình trạng ban đầu là khi mà chị bảo là đang dùng ấy thì tự dưng máy bị khởi động lại. Đó, sau đó thì máy không lên nữa, thì chị bảo là mô tả là tình trạng khi cắm sạc vào thì sau khi không lên ấy thì đèn sạc cứ nháy. Đấy, nó sáng đèn lại mất, sáng đèn lại mất luôn. Đấy, thì chị cứ bảo mà chị đã mang qua một cửa hàng rồi thì các bạn báo là không rõ nguyên nhân lỗi ở đâu cả. Đấy, các bạn đã kiểm tra và sửa chữa rồi nhưng mà bảo không rõ nguyên nhân vì sao mà nên là chưa khắc phục chị được. Đấy, thì may mắn quá, chị cũng may mắn là tìm được qua cửa hàng mình ấy, thì bọn mình cố gắng thì khắc phục, hiện tại là máy đã hoạt động lên được rồi. Đấy, thì các bạn khi mà máy bên mình ấy nhận lại ấy, thì các bạn yên tâm nhé. Đấy, thì đa số ấy, sửa MacBook thì bên mình đều có nhận sửa lấy ngay khách hàng nhé, và khách hàng đều được xem trực tiếp quá trình sửa chữa bên mình. Đấy, thì với những trường hợp mà máy khách hàng đã qua sửa chữa rồi ấy, thì bên mình thường sẽ phải xin khách thời gian nhiều hơn một chút, nên là nếu mà những cái trường hợp máy khách bên mình phải nhận lại thì đa số 100% bên mình cho khách hàng toàn bộ ký lại toàn bộ linh kiện nhé. Book bị lỗi, đấy, ví dụ là không lên này, hoặc nước vào, hoặc là sọc màn hoặc màn hình không hoạt động, thì các bạn có thể mang qua mình bên kiểm tra cho bạn nhé. Các bạn đều được xem trực tiếp và ngồi đợi đến ngay.